Chào mừng quý anh chị đến với buổi podcast của WBL. Tôi là Trường Giang sẽ đồng hành cùng với mọi người trong chương trình ngày hôm nay với chủ đề ứng dụng công nghệ vào các doanh nghiệp thuộc lĩnh vực bất động sản. Bên cạnh tôi là anh Phụng Nguyễn đến từ công ty WBL ạ. Cảm ơn Giang. Xin chào tất cả các bạn. Thì ngày hôm nay mình rất là vui đến để chia sẻ với tất cả các bạn, các anh chị một cái chủ đề rất là thú vị về chuyển đổi số dành cho các doanh nghiệp bất động sản. Danh phụng chủ đề này đến với em cũng rất là đúng lúc ạ. Vì gia đình em cũng vừa mới mở một doanh nghiệp thuộc lĩnh vực bất động sản. Trong cái khoảng thời gian ban đầu á, trong mọi thứ có vẻ rất là trơn tru và việc vận hành cũng có vẻ ổn. Nhưng mà khi mà càng đi sâu vào á, thì cái việc thu thập thông tin cảm thấy rất manh mún và quy trình vận hành cũng có nhiều bất cập. Thì không biết là anh có lời khuyên nào dành cho doanh nghiệp của em cũng như các doanh nghiệp đang gặp phải những tình trạng tương tự không ạ? Cảm ơn Giang. Thì thật ra đây là một cái chủ đề nó rất là phổ biến, cũng không phải là trong cái lĩnh vực doanh nghiệp bất động sản không đâu, mà anh nghĩ là có những cái doanh nghiệp khác họ cũng đang có những cái vấn đề tương tự như vậy. Thì nhân cái cơ hội này thì WBL Group cũng giống như anh cũng có một số các cái bí quyết có thể chia sẻ cùng với tất cả các bạn giống như các doanh nghiệp trong cùng cái lĩnh vực này ngày hôm nay. Em ý thức được rằng trong thị trường hiện tại có rất nhiều đối thủ cạnh tranh. Vì vậy tụi em phải đi trước, mình phải áp dụng công nghệ vào trong quá trình quản lý. Nhưng mà sau khi em sử dụng những cái ứng dụng có sẵn, ví dụ như Excel, Write hoặc là những cái ứng dụng trực tuyến vào trong quá trình quản lý, thì em cảm giác như đội ngũ nhân sự của mình chưa sẵn sàng để thực hiện điều đó. Anh cũng đồng ý. Thì thật ra là sử dụng tất cả công cụ đó thì anh nghĩ ở một cái đường ngắn hạn thì tương đối nó đơn giản và dễ sử dụng cho các bạn. Nhưng mà với một cái đường dài hạn, giống như với các doanh nghiệp các bạn đang có một cái định hướng phát triển lâu dài, thì với các công cụ như vậy thì tới một ngày đẹp trời thì nó sẽ rất là khó quản lý, cũng giống như cái cách thức vận hành kết hợp tất cả các công cụ đó lại với nhau, nó sẽ xảy ra một cái quá trình nó gọi là hao tốn cái tài nguyên, cũng giống như là những cái người vận hành vô trong những công cụ rời rạc như vậy. Thì ở WBL Group của mình thì mình đã ứng dụng khá là nhiều các công cụ khác nhau trong quá trình vận hành quản lý, cũng giống như là việc áp dụng các cái công nghệ công cụ vô cho những cái khách hàng, giải pháp cho những khách hàng của mình thì các bạn khi mà áp dụng một công cụ đồng bộ ngay từ đầu và có tất cả một cái quy trình vận hành quản lý nó chỉnh chu ngay từ cái lúc setup cho đến cái lúc vận hành thực tế và cho cái việc mà phát triển trong tương lai thì cái kết quả mang lại nó rất là khả quan, cũng giống như cái việc mà vận hành của doanh nghiệp nó đã được tiết kiệm rất là nhiều về mặt thời gian cũng giống như là công sức của những người xung quanh. Vậy có nghĩa là không phải là mình cứ sử dụng ứng dụng là mình thấy gì mình sử dụng đó, mà mình phải lựa chọn những cái công cụ phù hợp với doanh nghiệp của mình và sử dụng đúng thời điểm, đúng không anh? Đúng, hoàn toàn đúng như vậy. Thì thật ra là các công cụ nó đều có những cái điểm mạnh và thế mạnh riêng. Thì để mà mình có thể vận hành một cách nó hiệu quả thì anh nghĩ đâu đó chúng ta phải cần có một cái chiến lược. Chiến lược ở đây là chiến lược chúng ta sử dụng những công cụ nào trước, sử dụng những công cụ nào sau và sử dụng vô cho những mục đích gì. Thì từ đó nó sẽ phát huy ra được cái tác dụng của những công cụ đó mang đến. Thì với những cái doanh nghiệp nhỏ hay là những doanh nghiệp bước đầu vào trong quá trình chuyển đổi số thì các bạn cần phải có một cái kế hoạch rất là cụ thể. Thay vì giống như từ trước là các bạn cứ đi vào các bạn sử dụng Excel thì nó sẽ vẫn hoạt động như bình thường, nó có không quá nhiều khác biệt đâu. Nhưng mà để tạo cái sự lợi thế cạnh tranh thì anh nghĩ là nó sẽ rất là khó cho các doanh nghiệp đó. Đơn cử một vấn đề thì các bạn khi các bạn có một danh sách khách hàng thì cái việc mà chúng ta thu thập danh sách khách hàng từ ngày xưa tới giờ như thế nào? Chúng ta sẽ thu thập là số điện thoại nè, tên nè, email nè, rồi tiếp theo nữa là gì? Là các bạn sẽ có một cái kế hoạch là các bạn sẽ gọi điện thoại, nhắn tin cho khách hàng của mình. Nhưng mà với cái thời buổi công nghệ thông tin hiện đại thế này thì ngoài những cái thông tin đó thì chúng ta cần phải biết khách hàng của mình nó nhiều hơn, đúng không ạ? Chúng ta cần phải biết là Facebook khách hàng thế nào, khách hàng có những cái thông tin gì, sở thích khách hàng ra làm sao. Rồi với trong một cái quá trình mà khi mà làm việc với khách hàng chúng ta có những cái thông tin cụ thể chi tiết hơn, ví dụ như là ngân sách của khách hàng nè, những sở thích của khách hàng liên quan về những cái loại bất động sản mà khách hàng đang yêu thích hoặc là đang hướng tới, thì làm sao chúng ta có chỗ lưu trữ. Thì cái cách đơn giản trong Excel là gì? Chúng ta sẽ tạo một column mới, đúng không ạ? Còn khi mà tạo column như vậy thì mình nghĩ là khoảng 50 hay 100 khách hàng hay là vài trăm khách hàng sắp tới thì cái việc mà tìm kiếm hay lọc cái thông tin đó ra trên một cái đoạn cách dài, ví dụ như là anh Nguyễn Văn A thích hướng Tây, anh Nguyễn Văn B thích một căn nhà rộng 160 m² trở lên, thì câu chuyện nó vô cùng dễ. Nhưng mà với một cái lượng khách hàng sắp tới mà chúng ta phát sinh ra thì thông tin như vậy nó rất là khó để sàng lọc, khó để mà có thể đưa ra được những cái mà đề xuất cái chính xác, hoặc là cái chuyện mà sale khi mà các bạn nhìn vô những cái file đó rất là khó để thông tin. Thì bây giờ đơn cử thôi, chúng ta sẽ quy hoạch cái dữ liệu của chúng ta ngay từ đầu. Khách hàng quan tâm đến hướng Tây, hướng Đông, hướng Nam thì có nghĩa là về hướng, đúng không ạ? Khách hàng liên quan thích một cái căn nhà nó lớn hơn 200 m² chẳng hạn thì đó là về diện tích.
đó. Và tương tự cho những cái thông tin còn lại thì chúng ta quy hoạch ngay từ đầu. Thì khi mà chúng ta tạo ra một dữ liệu mà nó được chuẩn hóa, thì khi mà việc tìm kiếm cho cái đội ngũ admin cũng giống như cái đội ngũ sale về tương lai á, rất là đơn giản. Chúng tôi chỉ lọc ra những cái căn nhà nào đang có gọi là diện tích lớn hơn 200 m², những căn nhà nào nằm ở hướng Tây, thì lúc này á, cái đội ngũ chúng ta trong danh mục sản phẩm của tôi đang có những cái sản phẩm thế này này, và khi mà nói chuyện với khách hàng nó rất là nhanh. Đó là một trong những cái lợi ích của chi tiết mà chúng ta quy hoạch ngay từ đầu. Còn quay về các cái công cụ á, thì anh nghĩ là tùy vô cái định hướng của công ty, tùy vô cái cách thức mà chúng ta đang quản trị về cái doanh nghiệp của mình. Thì với những cái doanh nghiệp mà non trẻ thì chúng ta sẽ có những cái công cụ đơn giản, cũng giống như là cái quá trình mà chuyển đổi số nó nhẹ nhàng hơn một chút xíu. Chúng ta có những cái công cụ như là Yoho CM, hoặc chúng ta có những cái mini CM được xây dựng trên một cái nền tảng giống như Excel vậy đó, nhưng mà nó được quy hoạch rất là cụ thể, cũng giống như chúng ta được phân quyền ra. Thì với WBL Group thì bọn mình thường hay tư vấn cho khách hàng đó là tùy theo cái ngữ cảnh cụ thể, tùy theo cái giai đoạn phát triển của doanh nghiệp mà chúng ta sẽ có những công cụ mà nó phù hợp với doanh nghiệp của mình. Với những cái công cụ mà anh vừa kể qua đó, thì em có thể lấy một cái công cụ nào đó để về cho doanh nghiệp em sử dụng và em ứng dụng vào là nó vận hành tốt luôn không anh? Với doanh nghiệp nhỏ cũng giống như là cái mô hình của doanh nghiệp này mới miêu tả, mình mới vừa xuất hiện đi ha, mình có một lợi thế cạnh tranh, thì có nghĩa là cái đội ngũ của mình nó vẫn chưa có quen thuộc với cái quá trình chuyển đổi số và sử dụng những công cụ phức tạp khác. Thì ở đây mình có thể sử dụng một cái công cụ được custom, có nghĩa là được tùy chỉnh lại bởi team WBL Group dựa trên nền tảng của Luxury. Thì bọn mình đang hướng tới một cái câu chuyện là giao tiếp nó phải hiệu quả, phải thông suốt với nhau. Thì lúc này á, thì cái việc làm việc giữa các cái team nội bộ với nhau nó hiệu quả hơn. Cũng giống như việc mà quản lý về khách hàng á, thì nó sẽ được phân quyền một cách nó cụ thể. Thì ở đây mình sử dụng một cái tính năng ở trong cái bộ Luxury là Luxpay. Thì phía bên WBL Group bọn mình có build ra một cái mini CRM để giúp cho cái quá trình đó nó vô cùng đơn giản. Thì các bạn chỉ quan tâm tới câu chuyện là ngày hôm nay chúng tôi nhập danh sách khách hàng vào và có những thông tin gì ở những cái trường phù hợp thì các bạn nhập vào, thì nó sẽ bắt đầu giúp cho mọi người biết là chúng tôi có bao nhiêu khách hàng dựa trên dashboard, chúng tôi có bao nhiêu khách hàng cần phải chăm sóc sắp tới cũng dựa trên những cái notification. Rồi chúng ta sẽ có những cái gọi là lọc dữ liệu, giống như anh nói chia sẻ ngay từ ban đầu đó, là chúng ta sẽ lọc theo diện tích nè, rồi hướng nè, rồi các cái thông tin khác mà chúng ta bổ trợ vào. Và đặc biệt ở trong một cái module như thế này là chúng ta sẽ có được một cái gọi là phân quyền nó rất là chi tiết. Những bạn sale nào sẽ coi được dữ liệu của bạn sale đó, những bạn leader của một cái team đó thì sẽ coi được dữ liệu của toàn bộ team. Tương tự vậy cho giám đốc vùng thì các bạn sẽ có được một cái bao quát hơn về một cái team và đội ngũ của họ. Thì đó là một trong những cái tính năng cơ bản của mini CM của phía bên WBL đã tùy chỉnh cũng giống như là phát triển. Vì có nghĩa là ứng dụng của mình không chỉ là nơi lưu trữ thông tin mà còn là nơi phân quyền và phát triển cái luồng công việc luôn, đúng không anh? Đúng rồi. Dạ anh Hùng, nhưng mà thực trạng của ngành bất động sản nó là nhân sự thay đổi liên tục. Thì với một cái lượng nhân sự ra vào như vậy, không biết mình có một cái giải pháp nào để xử lý tình trạng khi mà một nhân sự đi thì họ cũng mang theo cả cái nguồn thông tin của họ đi không ạ? Ok. Thực ra là đây là một cái vấn đề nó rất là hay, và anh nghĩ cũng đâu đó ở rất nhiều các doanh nghiệp các bạn đều gặp phải, không phải là chỉ là bất động sản không đâu. Thì khi mà sale á, mà các bạn đang có một cái danh sách khách hàng rồi, các bạn đi á, thì bắt buộc với bất kỳ một hệ thống nào chúng ta cần phải có một cái sự kế thừa. Ở đây là cái việc được quản lý nè, phân quyền nè, và cái sự chuyển đổi của một nhân sự vào và ra rất là mạch lạc. Mạch lạc ở đây như thế nào? Có nghĩa là chúng ta đang có một danh sách khách hàng khoảng 1.000 khách hàng đi, cho nhân sự A đi vào. Thì khi mà nhân sự A vào thì ngay lập tức 1.000 khách hàng đó nó sẽ được phân bổ về cho nhân sự A đó. Và khi nhân sự A nó nghỉ việc chuyển qua nhân sự B ấy, thì 1.000 danh sách đó được chuyển qua nhân sự B đó, và tất cả mọi thứ đều nằm trên hệ thống của mình hết trơn. Thì giúp cho cái việc là quản lý cũng giống như là bảo mật dữ liệu nó rất là tối ưu đó, và giúp cho phía doanh nghiệp của mình có thể quản lý được tất cả những cái danh sách khách hàng của mình một cách nó hiệu quả và bảo mật đó. Đơn cử câu chuyện là nếu bây giờ là khách hàng thứ 1.001 vào thì bây giờ tôi sẽ xử lý nó như thế nào? Thì cái việc của các bạn sẽ lên hệ thống của mình, các bạn nhập dữ liệu vào đó, và các bạn sẽ chăm sóc tất cả những lịch sử liên quan về khách hàng đó, nó được ghi nhận bởi hệ thống. Và cái chuyện bạn A hay bạn B hay bạn C sắp tới có đi vào thì bạn ấy đều nhìn tất cả thông tin đó. Và đặc biệt khi bạn A nghỉ rồi thì bạn A sẽ không access được, không truy cập được vào dữ liệu đó. Và lúc này bạn B sẽ là cái người tôi thấy được khách hàng này và anh A đã chăm sóc tới bước nào rồi thì tôi tiếp tục cái câu chuyện đó, nó có sự kế thừa trong cái việc dữ liệu. Và tương tự như vậy là nếu mà giờ dữ liệu khách hàng 1.001 đó nó không còn thuộc của anh B nữa mà anh B vẫn làm việc nữa, tức là chúng ta sẽ chuyển khách hàng đó đi qua bên anh C. Anh C sẽ tiếp tục chăm sóc khách hàng và với tất cả những thông tin của khách hàng đó nó đều được giữ nguyên đó, thì lúc này sẽ giúp cho là các bạn sale có thể quản lý khách hàng một cách nó hiệu quả. Cái thứ hai là giúp cho doanh nghiệp của mình đó là có một cái tài sản vô cùng quý giá là danh sách khách hàng đó, nó không có bị mất hoặc là thất thoát cái chuyện đó. Thì đó là một trong những cái ứng dụng mà mình nghĩ nó rất là phù hợp cho rất là nhiều doanh nghiệp hiện tại.
Nhưng mà làm sao để mình chắc chắn rằng cái bạn A đấy sẽ cập nhật đầy đủ thông tin của khách hàng lên ạ? Thì thực ra với công nghệ thì chúng ta có rất là nhiều cái cách thức để chúng ta làm. Chúng ta có thông qua một cái hệ thống KPI để chúng ta có thể tracking cái chuyện đó. Chúng ta có thể thông qua một hệ thống giám sát liên quan về mặt toàn vẹn dữ liệu. Ví dụ như trong một khách hàng, thông thường chúng ta thu thập khoảng từ 20 cho đến 100 các cái trường dữ liệu liên quan khách hàng đó. Thì bây giờ với cái lượng dữ liệu mà chúng ta mong muốn nhiều như vậy á, thì với hệ thống chúng ta sẽ có thể tracking, là chúng ta sẽ xem là khách hàng đó đã được thu thập bao nhiêu dữ liệu rồi, ví dụ như là 10%, 20% hay là 80%. Thì tùy vô trong một ngữ cảnh chúng ta có thể set ra một cái KPI là với một cái thông tin khách hàng vừa tạo chúng ta cần phải có 80% đáp ứng, là cũng như là 80% trường thông tin đã được nhập. Thì lúc này á nó được gọi là đầy đủ. Mà khi mà đầy đủ rồi thì chúng ta cần phải quy đổi qua là cái sự cố gắng của anh sale đó chúng ta quy đổi thành KPI. Thì khi mà đến một cái cuối chu kỳ hoặc là tới một cái kỳ thưởng á, chúng ta sẽ set ra những cái tiêu chí đó để đánh giá nhân viên. Ngoài cái câu chuyện là anh ấy có nhiều khách hàng, anh ấy có nhiều doanh thu, thì anh ấy cần phải làm một cái công việc khác là anh ấy cần phải thu thập dữ liệu khách hàng một cách nó đầy đủ chỉnh chu. Thì đó là một trong những cái mà phía bên WPL của bọn anh thường tư vấn cho rất là nhiều các doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp bất động sản, về cái KPI đánh giá về nhân viên của mình. Cái phương án giải quyết thì rất là thông minh rồi đó, nhưng mà đi kèm theo nó là cái quá trình để tính toán về doanh thu, về KPI và hoa hồng thì hơi rắc rối, đúng không anh? Thì không biết là cái này đến khi mà mình xử lý nó lại quay lại cái bài toán là thủ công hay là hệ thống của mình có cách nào xử lý luôn không? Câu hỏi rất là hay ạ. Thì thật ra thì khi mình nói mình chuyển đổi số rồi, đúng không? Thì khi mình sinh ra rất là nhiều các công cụ, sinh ra rất là nhiều các cái KPI, cũng giống như là các cái hệ thống đo lường đó, mà nếu chúng ta vẫn quay về cái thủ công á, thì anh nghĩ là nó không sẽ giảm bớt được cái khối lượng công việc đâu, mà nó sẽ làm cho khối lượng công việc của không phải sale mà sẽ là sale admin hoặc là những cái đội ngũ phía sau nó rất là nặng nề. Thì với những công cụ mới thì bọn anh luôn tư vấn, cũng giống như đưa ra những cái giải pháp mà để giúp cho tự động hóa gần như là tối đa ở trong cái quá trình đó, từ 70, 80 đến 90% trong cái công việc mà vận hành phía sau. Đơn cử cho cái chuyện là tracking về KPI đi, thì với những cái thông tin mà thu thập được á, thì chúng ta sẽ tự động chúng ta tính toán ra được các cái ví dụ như là hoa hồng này, các cái phí này, và đặc biệt là chúng ta sẽ đưa vô những các thông tin liên quan về mặt hợp đồng mà chúng ta đã có đầy đủ thông tin của khách hàng rồi, đúng không ạ? Thì phía bên sale của mình á, khi mà thu thập xong á, các bạn nhập vô các trường đó, phía bên bộ phận admin có được thông tin đó, tự động tạo ra được một cái file hợp đồng dựa trên những thông tin đã cung cấp, xuất ra cho khách hàng. Gần như là buổi sáng có thông tin, buổi chiều đó bạn đã có hợp đồng trên tay rồi đó. Tại sao mà chúng ta cần phải tốn quá nhiều cái thời gian trong cái việc mà xử lý thủ công như vậy? Thì anh nghĩ thông qua những công cụ như thế này chúng ta giải quyết được rất là nhiều thứ đó, đặc biệt là những thứ thủ công. Vậy một cái ứng dụng đưa ra cho một doanh nghiệp không chỉ giải quyết về vấn đề lưu trữ thông tin, hỗ trợ việc tính hoa hồng hoặc là lương thưởng, mà thậm chí còn hỗ trợ theo dõi luôn cả về hợp đồng, về hóa đơn suốt chu trình luôn hả anh? Đúng rồi. Giờ có thể tưởng tượng cái chu kỳ như thế này. Bây giờ chúng ta giúp cho một cái đơn vị bất động sản và các bạn đang có một cái hình thức là cho thuê. Cho thuê có nghĩa là khách hàng và chủ của cái căn cho thuê đó, thì chúng ta là một cái đơn vị trung gian, đúng không? Thì bây giờ tới cái thời điểm ví dụ như khách hàng bắt đầu thuê 1 năm, tới mỗi một chu kỳ là 1 năm ấy, chúng ta sẽ có những cái khoản cần phải thu, ví dụ thu tiền nhà, thu hàng tháng này, rồi đóng điện nước này, rồi chúng ta sẽ quay lại một cái quy trình là chúng ta cần phải làm mới cái hợp đồng đó. Thì để mà một bạn sale mà bạn chăm sóc một khách hàng nó tối ưu á, thì thông thường các anh chị sale hiện tại thì các anh chị phải ghi nhớ rất là nhiều. Hoặc những anh chị sale mà giỏi kỳ cựu á, là anh chị phải có một cái có thể cuốn sổ này để note lại tất cả mọi thứ. Hoặc các anh chị kỹ hơn, các anh chị sẽ nhập vô file Excel. Còn bây giờ qua những công cụ để hiện đại hóa như thế này, chúng ta sẽ có một cái gọi là cái nhắc nhở. Tới ví dụ như trước cái ngày renew hợp đồng, mà thông thường cái quy trình chúng ta vận hành là chúng ta cần có 1 tháng để chúng ta xử lý đó. Trước 1 tháng báo lên chúng tôi có khách hàng A chuẩn bị renew hợp đồng, chúng ta cần làm mới hợp đồng. Thì lúc này tất cả những thông tin chúng ta cần thu thập chúng ta được cảnh báo lên, thì chúng ta cập nhật đó, chúng ta sẽ liên hệ với khách hàng, liên hệ với chủ nhà, chúng ta xử lý tiếp. Rồi tới mỗi 1 tháng, tới chu kỳ là ok đóng tiền nhà, thay vì chúng ta cần phải đợi tới ngày đi, chúng ta được một cái cảnh báo, thì chúng ta gửi qua cho khách hàng chúng ta nói một cái thông báo rất là đơn giản thôi, tới hạn đóng tiền nhà với số tiền bao nhiêu, rồi cái chi phí gì phát sinh hay không. Đó là một trong những cái hiện đại hóa của mình. Vậy cái này giải quyết luôn cả cái vấn đề nếu như mình thay đổi nhân sự thì chu trình cũng không bị gãy, đúng không ạ? Người mới vẫn có thể theo dõi được. Khi mà đi vào tìm hiểu thì em mới không ngờ là công nghệ có thể ứng dụng bao quát tới như vậy trong một doanh nghiệp luôn ạ. Em đã hiểu được lý do vì sao mà mình không thành công trong cái chuyện sử dụng công nghệ vào trong quá trình quản lý rồi ạ. Đó, thì thật ra thì với cái việc áp dụng công nghệ thì anh nghĩ nó sẽ có nhiều cái tầng.
có nghĩa là nó sẽ phù hợp vô trong cái quá trình vận hành của doanh nghiệp tại cái thời điểm doanh nghiệp đang phát triển như thế nào, cũng giống như nguồn vốn, cũng giống như cái đội ngũ nhân sự của mình đang tiếp nhận các cái sự thay đổi liên quan đến công nghệ. Thì ở mỗi một chương trình hay là mỗi một chu kỳ như vậy thì tiếp cận từ phía một đơn vị tư vấn giống như WPL Group thì bọn mình cũng sẽ dựa trên những cái ngữ cảnh cụ thể của doanh nghiệp để mà mình có thể tư vấn một cái quá trình gọi là chuyển đổi số nó phù hợp tương ứng, cũng giống như là có một cái lộ trình phát triển tương lai nó lâu dài hơn. Ví dụ như chúng ta phát triển một công cụ, nhưng mà chúng ta tại ngữ cảnh này chúng ta chọn những công cụ rất là đơn giản, là rẻ tiền, nó cũng sẽ phù hợp trong giai đoạn ngắn hạn, nhưng mà với dài hạn thì sao? Thì khi mà doanh nghiệp có những cái sự bùng nổ hoặc là có những cái kế hoạch phát triển lâu dài thì những công cụ ngắn hạn như vậy nó sẽ không đáp ứng được cái sự mở rộng của doanh nghiệp của mình. Thì với những cái công ty giống như là WPL như thế này thì mình có những cái định hướng nó về ngắn hạn, trung hạn và dài hạn dành cho doanh nghiệp, để giúp cho các bạn có khả năng đáp ứng được những cái nhu cầu trong tương lai của mình, ví dụ như là scale up và scale down, nghĩa là chúng ta mở rộng hoặc chúng ta thu hẹp lại để mà tối ưu hóa cho cái phần thị trường. Thì lựa chọn công cụ phù hợp, lựa chọn một giải pháp phù hợp và lựa chọn một cái quy trình phù hợp cho cái doanh nghiệp của mình thì anh nghĩ nó sẽ rất là quan trọng. Vậy trong những cái trường hợp mà anh đã tư vấn hoặc là hỗ trợ setup thì có trường hợp nào cụ thể về bất động sản chưa? Thực ra thì với doanh nghiệp về bất động sản thì bọn mình cũng rất là may mắn là có khá là nhiều các doanh nghiệp đã tiếp cận, cũng giống như là có những cái tư vấn, cũng giống như việc triển khai thành công. Thì một cái trường hợp điển hình đi thì một doanh nghiệp bất động sản tại Hồ Chí Minh thì các bạn cũng khá là non trẻ, các bạn mới bắt đầu thành lập doanh nghiệp ở năm nay, nhưng mà với một cái đam mê cũng giống như là cái mong muốn phát triển thị trường rất là mạnh mẽ, cũng giống như là cái mục tiêu mà các bạn đang muốn chiếm lĩnh cái thị trường trong cái lĩnh vực về nhà chung cư đó. Và ở ngay từ ban đầu thì các bạn đang có một cái đội ngũ nó cũng không quá lớn đâu, khoảng 20 nhân sự, và bạn đang mong muốn là cái việc là tự động hóa trong cái quá trình mà gọi là chuyển đổi số của bạn ấy cao nhất có thể, để giúp cho cái việc là đội ngũ của mình đó là tập trung vào việc bán hàng, tập trung vô cái câu chuyện là tìm kiếm ra những cái cơ hội, cũng giống như tìm kiếm những cái sản phẩm phù hợp. Thì cái bài toán đặt ra ở đây là các bạn muốn tự động hóa đâu đó hơn 90% thì phải làm như thế nào? Thì ở đây thì khi mà trong quá trình mà tư vấn cũng giống như thảo luận về các cái quy trình vận hành, cũng giống như là cái việc mà gọi là áp dụng các công cụ phù hợp thì phía bên WPL bọn mình có những cái khảo sát, cũng giống như những cái đánh giá ban đầu dựa trên những cái nền tảng của doanh nghiệp. Thì các bạn cũng vẫn chưa quen thuộc về các công cụ mới, những cái công cụ về quản trị khách hàng. Thì ở đây thì mình sẽ sử dụng một cái công cụ được custom riêng cho các bạn, như là tùy chỉnh riêng cho các bạn, đơn giản giống như Excel, và có rất nhiều các cái tùy chọn về tự động hóa, giúp cho cái việc là từ cái lúc mà các bạn nhập liệu là các bạn sẽ được kiểm tra là các thông tin đó được chính xác hay chưa, số điện thoại đã đầy đủ hay chưa, nhập có đầy đủ trường hay không đó. Và tiếp tục tới khi mà đi vào trong phía bên trong thì bắt đầu sẽ có những cái bước của những cái bộ phận liên quan, ví dụ như là kế toán này, admin này, sẽ giúp cho các bạn kiểm tra là tiền đã được vào hay chưa, rồi quy trình này đã được fix hay chưa đó. Thì khi mà xong rồi thì dữ liệu từ phía bên sale nhập vào cho tới cái lúc mà các bạn ấy sử dụng nó rất là đầy đủ và chỉnh chu đó. Giảm khá nhiều công sức và quy trình, đúng không anh? Đúng rồi. Dạ. Sau khi mà nghe nói về cái việc khách của anh thì em cũng muốn nhắc về cái nhu cầu của mình. Thật sự tụi em mong muốn là tập trung vào khách hàng và sản phẩm hơn. Phần còn lại mong rằng có thể áp dụng công nghệ vào để 90% cũng có thể vận hành một cách tự động như vậy. Cái doanh nghiệp bất động sản thì chúng ta cứ coi rất là nhiều các phương án mà để giúp cho các doanh nghiệp của mình có khả năng đáp ứng được các cái tiêu chí này. Thì đơn cử là mình đang có một cái giải pháp dành cho cái đơn vị bất động sản mà mình đã chia sẻ ban đầu là khi mà các bạn tiếp nhận một cái danh sách khách hàng tiềm năng, dần dần với đội ngũ sale của các bạn ấy thì cách thông thường bây giờ là các bạn đang phải tự phân bổ. Thì có nghĩa là phải có một cái team admin có một cái team leader ở trên để các bạn phân bổ những khách hàng đó xuống cho những bạn sale, và sau đó những bạn sale đó chăm sóc khách hàng của mình nó vẫn chưa có xong, hoặc là khách hàng không quan tâm, hoặc các bạn đang có quá nhiều việc bận để các bạn không chăm sóc tiếp được. Thì bởi vì các cái danh sách khách hàng tiềm năng như vậy nó sẽ rất là phí, hoặc là chúng ta không tận dụng được danh sách khách hàng. Thì một cái giải pháp từ WPL là bọn mình đưa ra một cái sự phân bổ tự động. Phân bổ tự động ở đây như thế nào? Khi mà bạn sale nhận được một khách hàng tiềm năng, sau 24 giờ mà cái bạn sale đó không có tương tác hay không có một bất kỳ một hoạt động nào thì bắt đầu cái tiềm năng đó được phân bổ cho bạn nhân viên sale B tiếp tục chăm sóc. Sau một cái quá trình, một cái thời gian cụ thể thì bạn B vẫn không có chăm sóc được thì bắt đầu tiếp tục đẩy cho bạn C đó. Và có một số các quy định cụ thể ở một số các đơn vị về bất động sản thì các bạn là sau cái bạn B mà không có sự chăm sóc bắt đầu đẩy về cho các bạn leader đó. Hoặc là một số các ngữ cảnh là khi bạn B bạn chăm sóc rồi nhưng mà bạn lại không có hẹn gặp được, hoặc là không có một cái action cụ thể để mà có thể tạo ra được một cái deal hoặc là một cái cơ hội bán hàng nó phù hợp thì lúc này cái danh sách khách hàng nó cũng được trả về cho leader để mà có những hoạt động chăm sóc tiếp theo
Đó là một trong những cái tính năng liên quan đến sự phân bổ. Tiếp theo nữa là trong cái việc mà quản trị về giỏ hàng đi, thì bạn sale A và sale B á, khi các bạn tư vấn cho khách hàng á, thì khách hàng đang quan tâm tới một cái sản phẩm, ví dụ như là một cái căn góc 200 m², và bạn A bạn B dẫn khách hàng đều quan tâm đến điều đó, thì làm sao để mình có thể là quy định trên hệ thống được là cái giỏ hàng đó, cái sản phẩm đó nó đã được lóc rồi, hoặc là nó đã được tới cái giai đoạn nào, để khi mà các bạn có một cái chăm sóc khách hàng và tư vấn khách hàng, các bạn biết được cái tình trạng đó, để một là chốt deal nó nhanh hơn, hai là biết được cái khách hàng này hoặc cái sản phẩm này đã được đăng ký rồi, hoặc đã được bán rồi, hoặc đã được tới một giai đoạn gọi là chuẩn bị chuyển khoản rồi, thì mình sẽ không tư vấn nữa. Thì phía bên WPL của bọn mình cũng đưa ra được những cái giải pháp mà giúp cho cái chuyện là khóa cái giỏ hàng, hoặc là tạm khóa giỏ hàng trong cái giai đoạn gọi là thỏa thuận với khách hàng, giúp cho những bạn sale khác hoặc trong cái quá trình mà vận hành đó nó không xảy ra những cái sự xung đột nó không cần thiết. Đó là một trong những cái quá trình mà cải thiện cái chuyện tự động hóa cho cái doanh nghiệp bất động sản của tụi mình. Những cái khó khăn của tụi em nếu áp dụng công nghệ vào quá trình quản lý thì em không có đội ngũ kỹ thuật để theo dõi và vận hành. Anh hiểu. Thì thật ra khi mà khởi tạo WPL thì bọn mình cũng có suy nghĩ với các cái nhu cầu của các doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp vừa và nhỏ. Thì cái việc mà đầu tư một cái đội ngũ kỹ thuật, một cái đội ngũ với IT để mà vận hành cũng giống như là tư vấn hoặc là triển khai nó tốn rất là nhiều nguồn lực, cũng giống như là gây cái trở ngại cho cái việc đầu tư của các doanh nghiệp nhỏ thế này. Thì phía bên WPL bọn mình cung cấp các cái dịch vụ hỗ trợ vận hành, cũng giống như là đảm bảo các cái phần kỹ thuật dành cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ với một chi phí nó rất là hợp lý, để giúp cho các bạn là tập trung vô trong cái vận hành thôi. Còn các vấn đề liên quan đến công nghệ là có một cái team outsource ở ngoài giống như WPL để xử lý hết tất cả các vấn đề đó, ví dụ như máy móc nè, mạng nè, các cái kết nối nè, làm sao để đảm bảo được các cái hệ thống nó vận hành một cách trơn tru, thì phía bên team mình cũng cấp các dịch vụ đó luôn. Vậy là ngoài xây dựng và tư vấn thì WPL của mình còn cung cấp cả dịch vụ hỗ trợ và training luôn hả anh? Đúng rồi. Thì không biết là nếu từ bây giờ tụi em muốn áp dụng cái công nghệ đó thì anh có một cái lời khuyên gì với tụi em không ạ? Thực ra thì để mà mình bắt đầu chuyển đổi số thì mình nên thực hiện những cái bước đơn giản trước thôi. Chúng ta làm quen với cái công cụ hiện đại, ví dụ như Excel thì anh nghĩ cũng đâu đó chúng ta cũng sẽ giải quyết được vấn đề đó, nhưng mà chúng ta sẽ cần có những cái tư duy về dữ liệu, như là chúng ta thu thập những thông tin gì, chúng ta cần loại bỏ những thông tin gì, không phải là tất cả thông tin chúng ta đều thu thập. Đó dẫn đến câu chuyện là nó sẽ bị lãng phí cái nguồn lực, giống như là cái việc mà nhập liệu quá nhiều thì làm cho cái việc đội ngũ sale của mình nó không còn tập trung vô cái việc sale nữa, mà là phải đi thu thập thôi. Thì chúng ta phải có những cái kế hoạch nó cụ thể ngay từ đầu. Thì đó là một số các lời khuyên của anh. Ngoài ra thì các bạn cũng phải nên có một kế hoạch về phát triển về thị trường, phát triển về đội ngũ ngay từ bây giờ, để mà khi mà áp dụng cái công nghệ nó sẽ đáp ứng được cái nhu cầu đó của các bạn. Ví dụ như là các bạn đang muốn mở rộng ra khoảng 100 nhân sự, thì nếu chúng ta sử dụng một cái công cụ nó chưa phù hợp đó, thì 100 nhân sự đó nó sẽ gây ra câu chuyện là maybe là về mặt chi phí, nhưng thời gian triển khai hoặc là cái thời gian về nhập liệu nó sẽ khó khăn hơn. Nếu mà áp dụng công nghệ vào trong cái quá trình vận hành thì cái lo lắng đầu tiên của em là đội ngũ nhân sự chưa sẵn sàng để tiếp nhận, thì không biết em có thể làm được gì bây giờ? Thì thật ra trong bất kỳ một doanh nghiệp nào cũng vậy, thì cái việc mà chuyển đổi số thì nó phải đi kèm với cái chuyện gọi là change management, như là quản trị cái sự thay đổi ở trong doanh nghiệp. Thì bất kỳ một sự thay đổi nào cũng làm cho cái nhân sự của mình, giống như đặc biệt là các cái cấp quản lý này, cấp nhân viên này, các bạn sẽ gây ra rất là nhiều các cái bối rối của họ. Tôi không biết là tôi xài gì nó có đúng hay không, rồi tôi làm nó có sai chỗ nào hay không, rồi những cái thông tin này nó mang lại giá trị gì cho tôi. Thì ngoài cái câu chuyện là chúng ta chuyển đổi về mặt công cụ ra, thì chúng ta còn phải chuyển đổi về mặt tinh thần, về tư duy, cũng giống như là cái cách tiếp cận về những cái công cụ chuyển đổi số này ở một khía cạnh nó tích cực hơn. Thì chúng ta phải làm rõ với nhân sự của mình rất là rõ ngay từ ban đầu những cái giá trị mà các công cụ mang lại. Dạ, cảm ơn anh Phụng. Sau buổi trò chuyện ngày hôm nay em cảm thấy mình đã có rất đầy đủ thông tin để áp dụng công nghệ vào trong doanh nghiệp bất động sản của mình rồi ạ. Cảm ơn Giang. Thì mình hy vọng là qua những cái buổi chia sẻ từ WPL Group cũng giống như khách mời giống như Giang thì mình cũng sẽ cho tất cả các anh chị em của mình có những cái thông tin mà định hướng cho doanh nghiệp của mình phát triển trong tương lai, áp dụng các cái công nghệ cũng giống như là các cái công cụ giúp cho quá trình chuyển đổi số nó diễn ra một cách nó nhẹ nhàng cũng giống như là hiệu quả hơn. Thực sự là cảm ơn các bạn. Cảm ơn Giang. Dạ, cảm ơn anh Phụng ạ. Cảm ơn các anh chị và các bạn đã theo dõi buổi podcast ngày hôm nay. Xin hẹn gặp lại mọi người trong các series tiếp theo của WPL.